Dạ. Không thể chấp nhận được. Rồi tiếp tục. Đấy, thì cái video clip này là tôi nói về vấn đề là vị thế của những quốc gia. Nếu mà tôi không nói cái video clip này thì những quốc gia nghèo bấy nhiêu lâu nay như Việt Nam nè, Lào, Campuchia, Myanmar rồi nè, Bangladesh rồi nè, Nepal, Bhutan rồi nè, những cái quốc gia nghèo sau khi mà được cải tổ kinh tế rồi họ sẽ trở nên hùng mạnh và sẽ rất là dễ dàng mà xảy ra chiến tranh. Đây là chiến tranh thế giới, là chiến tranh loạn xạ luôn chứ không phải chơi đâu. Là tại vì sao? Tại vì họ bị bí bức bao nhiêu năm qua, họ bị đè đạp bị đàn áp giống vậy đó. Tức là những người gì nghèo họ làm không lợi những nước giàu nên họ nghĩ rằng là họ bị đàn áp, họ bị đè đạp để mà gọi là giống như là bây giờ mà thoát gọi là giống như là bây giờ mà thoát ra rồi đó, bây giờ mà có đường lối cải tổ đồ đàng hoàng, khi mà họ hùng mạnh lên thì rất là dễ xảy ra chiến tranh. Tại vì họ có tiền, kinh tế họ phát triển, họ sẽ liên kết với những cái quốc gia khác để mà tạo nên cuộc chiến tranh thế giới thứ ba. Sẽ rất là khó chịu nha. Những nước nghèo một khi mà họ mà bắt đầu bước lên rồi đó. Đó là bây giờ tôi đang nói tới vị thế của những nước nghèo. Khi mà họ cải tổ đi lên đó, là cái việc đầu tiên mà họ đầu tư sẽ là giáo dục. Cái chuyện kế tiếp là cơ sở hạ tầng. Và cái chuyện sau cùng luôn là kinh tế. Kinh tế thì nó chạy chậm chậm thôi, chứ nó không có đua được. Còn cơ sở hạ tầng họ sẽ đua. Tại vì như bây giờ Campuchia đi, Lào đi, hoặc giả là Myanmar đi, thì cơ sở hạ tầng nó đâu có bằng Việt Nam. Nhưng mà trong khi Việt Nam vẫn đang chạy đua cơ sở hạ tầng với đường cao tốc Bắc Nam, thì bên Myanmar, Lào, Campuchia thì cũng đều như vậy. Nãy giờ tôi quên nói chuyện cái vấn đề hết sức là quan trọng là bữa nay cảm ơn bữa cơm của chủ resort Tam Cốc Bungalow. Rồi xin chân thành cảm ơn. Thì tôi giờ như là nhà sư đi tới đâu ăn ké tới đó, ai cho gì ăn đó chứ cũng đâu đòi hỏi gì. Cho dù là cơm hay bánh mì hay là gì vậy đó, mình cũng không biết được. Thì cũng giống như bài thơ tôi viết hồi sáng thôi, là cuộc đời đã đẩy ta đi về đâu đó mà chắc gì ta đã nhận được ra ta. Tôi làm người bình thường thôi chứ tôi không phải ông Phật đâu, đừng nghĩ vậy nha. Đừng đi đồn tôi là ông Phật, ông Thánh sống như kia, tôi không cần thiết mấy chuyện danh vọng đó lại làm gì đâu. Tôi làm để đưa thế giới về hòa bình thôi. Và hiện tại là tôi đang nói tới những cái vấn đề mà sự biến thể của những nước nghèo. Một khi mà họ giàu lên rồi là giống như hồi ngày xưa Nhật Bản đó, họ phát triển lên được rồi là họ nghĩ một mình nên họ chống lại châu Âu, họ chống lại phương Tây luôn, là họ chiếm châu Á, họ đánh tới Australia, họ đánh Mỹ luôn. Đó cái trường phái đó là những nước nghèo đó, một khi mà phát triển rồi họ sẽ như vậy. Như vậy thì nếu mà nó như vậy rồi đó, cái tình huống nó xảy ra như vậy đó, thì chúng ta làm sao kèm kẹp lại được? Thì chúng ta lại cần những cái gọi là cái liên danh quân sự quốc tế đó. Phải không? Giống như bây giờ đi, cái khối ASEAN đi, nó kết nạp toàn bộ châu Á vô đây, rồi có luôn những cái liên quân quân sự quốc tế đó. Rồi những cái nước nhỏ nhỏ như Việt Nam, Lào, Campuchia mà muốn quậy thì cũng đâu có được. Còn Nhật Bản, Trung Quốc rồi Australia nữa đây chi. Tức là phải kèm kẹp lấy với nhau về một mặt chính trị quân sự, là nó đi chung một khối thống nhất. Muốn quậy nó cũng không có được, tại vì không có cơ hội để quậy. Làm sao quậy được? Phải không? Còn cái chuyện mà khác nữa thì mình nói đi sao. Còn cái chuyện này nè là mình nói trước đó, chuyện mà đánh giặc nè. Tại vì nếu mà mình không kèm kẹp được đó, thì chắc chắn sẽ xảy ra chiến tranh. Một khi mà giống như họ bây giờ đi, như Việt Nam ghét Trung Quốc, thì mình giả sử vậy đi. Bao nhiêu năm qua phải không, giống như tin trên đài đó, anh chiếm đảo tôi này kia đó phải không. Bây giờ là tôi nghèo hơn anh, tôi thua anh thôi, tôi nhịn. Tới hồi tôi giàu lên đi là anh thấy bà anh với tôi chứ không vậy đó, là quất liền chứ không có nói. Đó mà những cái mối hiềm khích đó nó tồn tại lâu đời, mình đâu biết trước được. Việt Nam nó khác, Lào khác, Campuchia khác, Myanmar khác, rồi nhiều nước khác nhau, họ tồn tại những cái hiềm khích khác nhau. Và một khi mà họ có đủ tiền, họ đủ tiềm lực là họ sẽ dốc sức cho quân sự, dốc sức cho cơ sở hạ tầng để mà họ chuẩn bị đi chiến tranh dài hạn. Nó sẽ xảy ra cuộc chiến tranh thế giới đó, là nó ăn vô cái chỗ đó đó. Tức là đó giờ tôi nghèo anh đè tôi phải không, bây giờ là tôi giàu rồi tôi quất lại anh luôn, như vậy đó. Và chuyện duy nhất mà để kèm về chính trị quân sự là mình thành lập những khối thống nhất.
Đó, còn cái chuyện mà kèm về kinh tế á, thì là nó chằng chéo về gọi là những cái mối đầu tư đó. Thì vốn dĩ là tôi đã nói từ hồi trước tới giờ là nó đã xong hết rồi, nhưng mà tại vì bây giờ tôi gói gọn là từng vấn đề riêng biệt để cho các anh chị thấy rằng những cái chuyện các anh chị làm hồi trước đó là những cái video clip đầu đó là nó có luôn cái phần này, nhưng mà tại vì tôi không nói rõ cái mục đích ra thôi. Còn cái video clip này là tôi nói rõ là cái mục đích để mà ngăn cản những cuộc chiến tranh. Tại vì em tôi nó chắc chắn tôi là là làm thế nào mà để thoát ra những cuộc chiến tranh. Một khi những nước nghèo, mà một khi mà những nước đó hồi xưa nghèo giờ nghèo đó, như Việt Nam nè, bây giờ giàu lên đó, thì làm sao để thoát khỏi cuộc chiến tranh. Thì tôi trả lời bằng cái video clip này. Thậm chí sẽ có nhiều người tổng thống, nhiều người chủ tịch nước sẽ thắc mắc ngay chăng cái điểm đó. Một khi họ hùng mạnh lên rồi đó, một khi những quốc gia nghèo đó họ hùng mạnh lên rồi đó, như Bangladesh 500 triệu dân đó các anh chị, một khi mà họ hùng mạnh lên rồi đó, họ cũng xưng hùng xưng bá cái châu Á này, chứ không phải chơi đâu. Mặc dù bây giờ họ nghèo, họ làm lại ai thôi, nhưng một khi họ mạnh lên rồi đi, cả Ấn Độ là không lại họ đâu, giống vậy đó. Còn chưa biết những cái mối hiềm khích đó nó hồi nào giờ họ thăm căn cố đế mình đâu biết được đâu. Một khi họ hùng mạnh lên, họ đổ vốn cho quân sự là họ quất liền. Không, vì vậy mình cần phải có một cái khối thống nhất, và trong cái khối đó có cái ủy ban nào Hoàng muốn đánh hay không đánh đó, thì cái khối đó quyết định. Tại vì sao? Tại vì trong khối đó có quân đội, trong cái quyền lực của khối đó có quân đội của cả một cái châu lục, một cái đội quân quốc tế để đi gìn giữ hòa bình. Thì tôi nói với các anh chị ngay từ ban đầu rồi đó, tức là với Việt Nam mà muốn đánh Nhật Bản đi, phải không, cũng không có dễ đâu. Tại vì bên kia chiến tiến là người Việt Nam, người ta sẽ đưa cái đội quân người Việt Nam rỡ ra để gìn giữ hòa bình đó, về đó để chặn đó. Anh giỏi anh đánh đi, giống vậy đó. Thôi video clip này nè, tôi hút điếu thuốc thì cho nó giống cái chất nó giống cái chất bụi đời. Tôi đây thì nói đơn giản thôi, đó là sự kèm kẹp về chính trị, kinh tế và quân sự. Còn văn hóa thì video clip trước mình đã bàn tới rồi, nó là sự đa dạng hỗn hợp. Còn vị thế của những nước nghèo họ đừng nghĩ là họ phát triển kinh tế rồi như Việt Nam nè. Họ phát triển kinh tế rồi, họ hùng mạnh rồi, là họ có thể đánh ngang với Nhật Bản và Australia, không bao giờ làm được chuyện đó. Tại vì cái tiền mà họ phát triển kinh tế đó, cái nền tảng đó, cái tiền và cái cơ sở vật chất đó, đa số là quy chung là tiền đó. Cái tiền mà để cho họ trở nên hùng mạnh đó, nó đều bắt nguồn từ Nhật Bản hoặc Australia hoặc châu Âu. Thì làm sao mà họ mạnh lên rồi họ đánh lên được châu Âu? Cái chuyện đó nó sẽ không bao giờ xảy ra. Nhưng mà để tránh tình trạng là người ta có tiền, khi mà lợi nhuận, tại vì khi mà làm ăn rồi lợi nhuận chia ra, giống như tôi 5 phần anh 5 phần, chứ tôi không lấy hết mà anh cũng không lấy hết, nghĩa là họ sẽ có tiền. Để mà ngăn chặn cái tình trạng mà họ đầu tư, họ tối tân hóa quân sự của họ, là chúng ta mới cần những khối quân sự quốc tế để kèm lại cái chuyện đó. Tức là anh có đầu tư anh cũng đánh không có được. Tôi đây để cho phép đầu tư giống như Nhật Bản vậy đó, không cần là lực lượng vệ binh quốc gia mà gọi là đầu tư quân sự thẳng luôn. Anh muốn đầu tư nhiêu kệ anh đó, nhưng mà anh đầu tư anh cũng đánh không có được. Tức là cái đó là cái niềm tự hào của người ta, mình không cấm, mình không phải nhầm can mát, mình vẫn để cho người ta đầu tư. Nhưng mà đầu tư cái sao mà đầu tư quân sự mà có thể hòa bình. Với như Việt Nam huy động 2 triệu con người đi, tối tân quá trang thiết bị đi, các anh chị nghĩ có thể chiến tranh không? Nếu mà Việt Nam nổ phát súng mình đi xâm lược nước Lào, để tôi giả sử vậy đi, trong vòng 1 tuần lễ có thể đánh văng luôn, hoặc xâm lược Campuchia trong vòng tuần một là đánh văng luôn Việt Nam á, chứ khỏi có cần nói nước Mỹ gì chứ. Nhưng mà để làm sao mà mình ngăn cản lại được cái chuyện đó, là nó cần phải liên minh quân sự quốc tế. Một mặt là vốn kinh tế là nó chằng kéo rồi, nhưng mà mình đề phòng khi mà người ta có thể nhảy ra khỏi cái sợi dây chằng đó, sợi dây chằng kinh tế đó, thì nó lại mắc vô cái sợi dây chằng chính trị, sợi dây chằng quân sự. Còn cái chuyện chính trị đa phần khi mà người ta muốn hỗ trợ, người ta muốn mở cửa, nó giống một cái mô típ giống hệt là cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này nè. Người ta làm giống hệt, tức là mua nước nào cũng như nước nào, giống hệt nhau vậy đó. Mà một khi mà nó giống nhau rồi đó, cho dù anh đa đảng, anh 2 đảng hoặc 1 đảng, anh chủ nghĩa xã hội hỗn hợp hoặc là chủ nghĩa xã hội nguyên bản, thì cái mô típ xã hội của anh nó cũng y thinh nhau, nó giống hệt nhau. Mà một khi đã giống nhau rồi thì không có đánh nhau nữa. Tại vì tôi đánh anh, nó cũng như y gan như đánh tôi thôi, mắc mới thì tôi đánh anh để làm gì?
Hồi ngày xưa tại sao mà thế giới tư bản họ lại chống thế giới cộng sản? Tại vì họ khác thế giới cộng sản. Còn ngày nay thế giới tư bản và thế giới cộng sản giống nhau. Vì vậy cái chuyện chiến tranh đó nó sẽ rất là hạn chế xảy ra. Còn vị thế của những nước nghèo á, sau này họ giàu lên rồi họ cải thiện cái vị thế của họ thôi. Họ có thể gọi là một nước phát triển, một nước văn minh, nhưng mà họ không thể nào đánh lại những cường quốc được. Thấy không? Họ đánh lên những cường quốc là tôi nghĩ cái chính phủ nào mà ra cái sách lược đó, tôi nghĩ cái chính phủ đó cũng chuẩn bị lên đường rồi đó, chuẩn bị lên tàu đi là vừa. Tại vì đánh không có lại, trong khi người ta nắm kinh tế, rồi quân sự của người ta đâu phải bở, người ta cường quốc trước mình, người ta cường quốc trước mình. Giống như bây giờ Việt Nam đi đánh Mỹ đi, đánh Mỹ trên nước Mỹ thì các anh chị nghĩ khả năng thắng bao nhiêu %, trong khi người ta cường quốc trước mình đó. Ở đây là sợ cái phần đó. Nói chung mình làm mô hình mà nếu mà mình không nói, mình không cắt nghĩa đầy đủ, mình không lý giải đầy đủ thì mai mốt á người ta lại không hiểu cái gì đó, rồi người ta lại đánh nhau giống như người thợ cắt mát thôi, người ta không hiểu đó. Rồi thế giới tư bản với thế giới vô sản hai bên đánh nhau, mà nếu mà tôi nó không nói rõ cái vấn đề này thì nó lại đánh nhau tiếp. Nhưng mà những sợi dây chằng chéo như vậy thì nó sẽ rất là khó để làm chuyện đó. Về thứ hai nữa là vị thế của những nước nghèo á, nó lại ăn vô cái thành phần á, nghĩa là anh làm ăn với người ta, anh có nhiệt tình không, anh có đàng hoàng không, chứ anh đầu tư quân sự anh hay anh đánh người ta không ai làm ăn với anh. Phải không? Nó lại mở ra một cái trường phái khác, tức là những nước nghèo đồng loạt mở cửa, những nước tư bản cũng đồng loạt mở cửa, đồng loạt nắm tay nhau, nhưng mà nắm tay với nước nào nhiều nước nào ít, ra làm sao đó là phải ăn thua vô cái nước đó. Phải không? Nó không ăn thua vô một cái chuyện gì trên trời dưới biển hết trơn, mà nó ăn thua vô cái chính phủ sở tại đó. Tức là tôi tỷ phú để tôi cầm, như bây giờ đây tôi giả sử để tôi tổng thống Mỹ đi chẳng hạn vậy đó, rồi mà các anh chị muốn tôi đầu tư qua nước các anh chị như thế nào tôi mới đầu tư, chứ tự nhiên không tôi đâu có đầu tư. Nếu như bây giờ tôi đầu tư qua Việt Nam đi, tôi lại cũng 5 đồng. Tôi đầu tư qua Campuchia, tôi lại cũng 5 đồng. Tôi đầu tư qua Lào, tôi lại cũng 5 đồng. Như vậy tôi đòi hỏi cái chính phủ nào mà gọi là biết điều với tôi, biết điều biết chuyện với tôi, lịch thiệp với tôi thì tôi đầu tư. Còn chính phủ nào cà chớn quá tôi không đầu tư. Đó. Bởi vì cái nước nào, cái mô hình này nó có tính ràng buộc ở cái chỗ cái nước nào mà nổi nóng trước là cái nước đó thất bại. Thậm chí luôn những nước tư bản lớn luôn cũng vậy, nước nào mà nổi nóng trước là nước đó thất bại. Ví như bây giờ đi chính phủ Mỹ mà nổi nóng đi, thấy không, thì Liên minh châu Âu người ta đầu tư, người ta hốt hết. Thấy không? Yêu cầu mà bất kỳ một cái nước nào thôi mà nổi nóng thôi là thất bại liền. Cho dù là nước tư bản hay là nước vô sản đều như nhau. Còn cái vị thế của nước vô sản thì luôn nghèo thôi, làm sao mà giàu hơn nước tư bản được. Nước tư bản người ta, cái gốc của người ta là hồi nào tới bây giờ cả 100 năm, có hơn 100 năm rồi là người ta đã giàu rồi, người ta đã hùng mạnh, người ta xưng thành đế quốc rồi. Còn những nước vô sản là những cái nước lông cơm, những cái nước mà sợ bị người ta xâm lược đó rồi mới tụm lại với nhau để mà bảo vệ này hòa bình độc lập. Đó, ngày nay mở cửa ra, khi mà họ bị đè nén lâu năm đó là họ sẽ bứt lên, sẽ có một vài nước bứt lên như phát xít Nhật vậy đó, chứ phải chơi đâu. Vì vậy mình phải cầm trước cái chuyện này, chứ để thôi vài bữa nữa là có một vài nước bứt lên. Như anh chị nghĩ đi, như Bangladesh thôi, 400-500 triệu dân đó, một khi mà bứt lên đi, anh chị nghĩ thì Ấn Độ có yên thân không? Banh xác luôn chứ phải chơi nữa chứ. Mặc dù đánh là không thể thắng Ấn Độ được, nhưng mà nó rất là hao tiền tốn của khi mà mình không biết trước cái chuyện này, mình không ngăn trước, mình để cho họ bứt lên mà dạng như bứt dây thả tuốt luôn rồi, là sớm muộn cũng xảy ra chiến tranh. Mà chiến tranh đó nó vô nghĩa lắm, tức là anh đè tôi lâu năm quá, giờ tôi vào là tôi quýnh anh lại giống vậy đó. Mặc dù tôi biết quýnh không thắng đó, nhưng mà tôi tức quá tôi quýnh cho bỏ tức giống vậy đó. Mặc dù là tôi biết là quánh anh, nhưng bây giờ Bangladesh quánh Ấn Độ thì quánh để làm sao thắng được đây. Nhưng mà tôi tức quá, anh đè tôi nhiều năm quá rồi, tôi giận lắm rồi, bây giờ tôi bụp anh luôn, chơi anh luôn giống vậy đó. Giống như nước Mỹ mà đè Mexico vậy đó, bây giờ tôi mạnh lên là tôi quất lại anh luôn giống vậy đó. Mặc dù tôi biết đánh không thắng nhưng mà tôi cũng chơi luôn đó. Mà để mà kèm lại chuyện đó thì chỉ có cái liên minh thôi. Nhưng bây giờ liên minh châu Á ASEAN này có quân đội quốc tế luôn nè. Bây giờ mỗi lần mà như giả sử như Bangladesh mà chuẩn bị gục kịch quân đội mà muốn đánh bên Ấn Độ này, là tự nhiên người ta sẽ đưa quân đội gì đó để chặn lại. Một mặt là ta chặn chính trị ngoại giao,
Một mặt là người ta siết kinh tế, một mặt là người ta chặn về quân sự, là bảo đảm không có nhúc nhích được. Sẽ có nhiều nước bước lên, nhiều nước người ta ấm mức nhiều năm mình không biết được. Người ta ấm mức làm sao mình biết được, trong khi người ta nhịn nhục đó, người ta đâu có nói cho ai biết đâu, chỉ có nội bộ người ta mới biết thôi. Giống như nước Việt Nam với nước Mỹ đi, thực chất thì bao nhiêu năm vẫn bị ấm mức đó thôi. Nhưng mà làm sao để thoát khỏi cuộc chiến tranh là phải ràng buộc nhau, tức là mình phải sâu chuỗi lại với nhau hết, nó kẹt nhau, mỗi người là một mắt xích. Anh mà muốn tự bước ra cũng không được đâu, mấy người kia người ta nắm anh lại. Cũng giống như bạn đã đến mà muốn quánh Ấn Độ thì Myanmar kế bên sẽ nắm anh lại, không có cho anh đánh, không có cho anh về động binh động đao như đây. Thì càng về sau á, là nó sự phân chia lợi ích á, phân chia quyền lợi á, nó càng rõ rệt hơn, tức là nó càng công bằng hơn. Chứ còn ngày đầu mà tôi nói như vậy thì thực chất á, người ta áp dụng vô nó chưa có công bằng đâu. Nhưng mà càng về sau, ví như sau này đi, rồi lên sao Hỏa đây, lúc đầu á, chia đất á, nó cũng không công bằng đâu, có thể xảy ra chiến tranh luôn. Nhưng mà chính vì những cái sợi dây chằng chéo ở trong trái đất này là chúng ta đã xây sẵn nó từ rất là lâu rồi. Chúng ta biết trước cái ngày đó rồi nó cũng tới. Phim chính là biết trước cái ngày chiến tranh đó nó cũng tới, nên mình xây trước cái chuyện đó. Rồi đó, một khi mà cảm thấy mà chia không đồng đều đó, là hai bên chuẩn bị đánh lộn rồi đó, phải không? Là chính những cái sợi dây đó nó sẽ chằng chéo lại, là buộc con người ta phải lên bàn đàm phán. Tức là có muốn gì, muốn chửi lộn thì được, chứ quánh lộn thì không bao giờ, tại vì kẹt rồi, quánh không có được đó. Mà muốn lên bàn đàm phán á, mà một khi lên bàn đàm phán thì mọi chuyện cái gì dễ xử rồi. Bạn bạc chia lại, nghĩ như giờ anh có 1000 hectare trên mặt trăng đi, anh chia cho tôi có 30 hectare, anh nghĩ sao anh ăn hết trơn 970 hectare, ít nhất là tôi cũng phải được 200 hectare, anh 800, tại vì anh mạnh hơn tôi. Không, nhưng mà anh chia tôi có 20 hectare là tôi không mê rồi đó, là tôi quất anh luôn á, giống vậy đó. Đó, càng dần về sau là cái sự phân chia lợi ích nó càng công bằng lên, tại vì khi những nước nghèo họ đi lên họ phát triển đó, ở đây công bằng ở đây nó không phải là nó bằng như cộng chỉ nha. Làm sao mà bằng được, trong khi nước Mỹ đi bây giờ chiếm cho mặt trăng đi, nước Mỹ là nước đầu tư nhiều, thậm chí hàng năm không có để bỏ cả chục tỷ đô la vô đó để mà đầu tư, trong khi Việt Nam không bỏ cái giống gì hết trơn, mà đòi chia cho bằng với nước Mỹ làm sao chia được. Người ta nghiên cứu khám phá cả đời, cả mấy đời mấy kiếp của người ta rồi, giờ mới có thành quả. Anh chia giỏi lắm, anh chia được 20% thôi, trừ khi nào anh cổ phần thì anh mới có thể chia theo lượng cổ phần, còn nếu không có gì hết đó, người ta chia cho anh 20%. Đó là tức là càng về sau rồi thì cái lợi ích nó càng phân chia ra, nó đồng đều hơn. Tức là nó đồng đều ở đây là nó thỏa lòng những cái người tham gia. Ví như có 10 người tham gia đi, thì lợi ích sẽ được chia cho 10 người, nhưng mà không phải là chia đều nha, không phải chia đều như ông Các Mác nha. Ông Các Mác ngày xưa ông nghĩ chia đều, còn bây giờ tôi cũng chia, tức là có chia chứ không có đều. Không, làm sao chia đều được, trong khi như bây giờ đi, tôi làm cái dự án này đi, vậy bây giờ tôi nói đơn giản tôi với em tôi thôi, hai đứa thôi, tôi soạn ra hết, em tôi chỉ dịch ra thôi. Nếu mà có lợi ích 10 đồng thôi, em tôi với tôi làm sao chia đều được, là tôi phải 6 đồng, em tôi 4 đồng. Cái đó gọi là dung hòa lợi ích, tức là tại vì tôi làm hết, em tôi chỉ dịch thôi, là lấy 4 đồng 3 đồng thôi, chứ không lẽ đồ lấy ngang ngửa với tôi sao lấy được. Phải không? Cái đó mình nói nó rõ ràng, nó thực tế thôi, nó thực tế mà mọi người chấp nhận được với cái kết quả đó, chứ không phải chia đều. Đừng nghĩ là chia đều, nhưng mà càng về sau rồi những nước phát triển đó, vị thế của những nước nghèo được cải thiện đó, thì cái lợi ích nó sẽ càng đồng đều. Lúc đó là lúc dung hòa lợi ích nha, là cái trường phái dung hòa lợi ích nó lên ngôi rồi đó. Nghĩa là khi mở cửa, khi phát triển xong rồi có cái lợi ích gì đó, như là châu Á đi, họ chiếm được một cái khúc nào đó trên mặt trăng, thì lúc đó họ mới chia, họ chia ra đó, mà họ chia ra họ mới đánh giá như là ai tham gia sao này kia đó. Chính từ cái chỗ lên bàn đàm phán thì nó mới đồng đều được. Chứ còn tôi đem quân tôi đánh anh, tôi chiếm đất của anh luôn thì đồng đều cái chỗ nào, trong khi tôi xâm lược anh mà đồng đều cái gì. Tôi lấy hết đó, anh chịch với tôi là tôi xâm lược anh luôn ấy, mà đó đồng đều sao được. Mà cái thời ông viết ra cái chuyện đó, một mặt là ông hiểu chưa hết, thứ hai đó là thế giới còn cái chủ nghĩa đế quốc trần dần đó, thì làm gì mà có cửa đồng đều. Không, mà ngày nay mình lại không cần đồng đều, mình chỉ cần dung hòa thôi, tức là chia, tiếng là anh không cống hiến gì hết trơn thì anh lấy 1 đồng cũng chia, chứ không phải không chia. Tại vì anh nghèo, tôi đâu có bắt anh cống hiến đâu,
Nhưng mà khi mà tôi chiếm được đất trên mặt trăng rồi tôi sẽ chia đồng đều. Đó là ai cũng có phần hết trơn, tùy theo cống hiến. Phải không? Và chính từ cái chỗ đó đó là nó mới không có chiến tranh. Phải không? Mà không chia là có lộn à. Cũng giống như bây giờ đi, anh có sai lam mà phóng lên trển mà chiếm đá cái trên mặt trăng đi, mà không chia vô Việt Nam là không có được đâu. Mặc dù tôi không làm gì hết trơn á, nhưng mà tôi với anh là ăn khối. Phải không? Mà để mà có để mà nó rõ ràng hơn á, là bởi vì ngay từ ban đầu mình nên chằng chéo cái sợi dây nó ngay từ ban đầu. Nghĩa là tôi làm cái này nè, tôi mời anh làm, anh có làm không? Anh không làm mà muốn tôi chia lời với anh. Còn anh không làm phải không, là tôi không có chia lời cho anh đâu. Mai mốt anh đừng có đổ thừa. Phải không? Cái này là mình phải nói trước ngay từ đầu, chứ để thôi mai mốt mình chiếm hết cái mặt trăng rồi mình không chia cho người ta gì hết trơn, là người ta sẽ nói mình, người ta kiếm chuyện với mình đủ kiểu hết á. Mà một khi kiếm chuyện là cái khối nó sẽ tan rã. Bởi vì nó cần một cái khối là như vậy, mình muốn làm gì mình mới ra đó mình bàn, tức là bỏ phiếu ai tham gia và ai không tham gia. Mà ai không tham gia rồi là không được quyền lên tiếng nha. Sau này có thành quả rồi, cái lần chia đầu tiên luôn đó là không có mặt những cái người mà đã bỏ phiếu không tham gia, còn những người nào bỏ phiếu tham gia thì được chia. Nghĩa là anh tham gia bằng tài nguyên, bằng vật lực, bằng tiền lực, cái đủ thứ hết trơn. Nghĩa là anh tham gia, còn những người không tham gia thì đứng ở ngoài đi, người ta không cần. Rồi sau này có chia người ta cũng không nói được. Tại vì sao? Tại vì ban đầu anh bỏ phiếu không tham gia, anh không chịu tham gia cho đã, rồi sau này có lợi ích anh đòi chia sao? Tôi đã mời anh từ đầu rồi mà. Bởi vì cái trường phái của chủ nghĩa dung hòa đó là mình nên làm trước ngay từ đầu, mình nên mời người ta. Giống như tôi làm dự án tôi mời nước Mỹ, anh làm không? Anh không làm phải không? Là tôi mời nước Đức làm. Rồi nước Mỹ nhốn nhào rồi vô làm đâu được. Tôi mời anh từ đầu, anh không làm thì thôi. Với bây giờ tôi mời người khác rồi, bây giờ không lẽ tôi đuổi người ta ra rồi tôi đưa anh vô? Ai muốn gì thì dự án kế tiếp. Giống vậy đó, lần chia đầu tiên á, là dành cho những người đã bỏ phiếu tán thành, còn lần rồi những người khác người ta nhốn nhào người ta mới đi theo. Rồi anh đi theo sau thì anh phải đợi lần thứ hai chứ đâu mà anh theo sau mà anh đòi chi trước là làm sao được. Đó, tức là sau này là cái lợi ích nó sẽ dung hòa khi mà những cái nước mà gọi là nghèo á, mở cửa đi lên. Tại vì không thể nào đè được, một khi đè lại chiến tranh liền là tan vỡ đủ kiểu hết. Bởi vì buộc lòng phải dung hòa, mà dung hòa ở đây là được chia chứ không điều. Với như Australia đi, Trung Quốc đi, họ cống hiến nhiều hơn, làm sao mà Việt Nam đội chia đều với Australia với Trung Quốc được, đâu được. Đó. Thì ở đây là tôi giải đáp luôn cái phần gọi là có xảy ra chiến tranh hay không, những nước nghèo đi lên có xảy ra chiến tranh hay không. Mà ở đây tôi khuyên các anh chị làm chuyện gì, mặc dù các anh chị là giàu hay các anh chị nghèo tôi không cần biết, mà tôi cũng không quan tâm chuyện đó. Nhưng mà các anh chị khởi một cái dự án gì đó mà nó mang tính toàn cầu, nó mang cái tính tập thể chung, thì các anh chị nên thông qua tất cả các nước thành viên. Họ dù họ nghèo họ giàu, các anh chị đừng quan tâm chuyện đó, phải không? Thông qua tất cả các nước thành viên, một khi mà ai thống nhất cái làm thì làm chung, còn ai không thống nhất là về sau mình không chia, người ta không nói mình được. Chứ bây giờ đùng lên bây giờ đi, mình chung một khối như Việt Nam lên giành chiếm mặt trăng đi, mà không chia cho Lào, không chia cho Campuchia được không? Không, nó lại xảy ra nhiều cái chằng chéo nữa. Giống vậy tôi với anh chung khối đây, anh làm anh không thèm cũ tôi, anh làm anh ăn mình nên luôn, thành công anh ăn mình nên luôn vậy. Vậy khối gì nữa là thôi, đừng anh đi, đừng tôi đi. Đó là tách ra luôn. Cho giờ đâu mình làm gì vậy? Cho dù anh giàu anh nghèo tôi không quan tâm, nhưng mà anh phải mời người ta trước. Không tiếng chào câu tới trước cái đi, tao không làm thôi, tao không làm tao không nói mình được. Nghĩa là cái khối nó vẫn còn nguyên. Chứ nếu mà mình mời mình không mời người ta, mình lặng mà mình làm luôn, mà muốn mình ăn hết luôn, người ta móc họng cho ói cho ra lại chứ đâu có ăn được. Rồi thì tôi nói vậy thôi. Vị thế của nước nghèo và những cuộc chiến tranh nó có xảy ra hay không khi mà những nước nghèo phát triển. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.